Con đây không nghịch nhá con nhá. Na ơi. Ơi giời nóng quá. Chơi không? Có. Tí nữa nhé. Cầu thang đâu? Cầu thang ở trên này rồi. Nhưng mà con trèo lên được. Thì nó bỏ về con lên đây. Con cẩn thận nhé, nhớ xếp vào. Cổ gai hết, cổ gai chọc hết. Con lên, thì nó bổ làm con thang á. Con lại để cái này cho bố nhé.
ăn không được nha. Nóng lắm con ạ, để bồ căng cái này cho con ở đây. Con không nhìn thấy đâu con ạ, từ bộ con mắt được con ạ. Nóng không? Ừ. Sắp xong rồi, bố đang sắp xong rồi. Ừ. Sắp xong. Con ngồi ở đây nhé, trời nóng lắm nhé, con ngồi ở đây nhé. Con đẹp không bố? Ôi, xin lỗi. Không sao đâu. Bố ơi, con cả thấy em đẹp không? Có đẹp. Đẹp. Một cái... Ừ, con uống đi con. Uống một tí cho đỡ khát này. Lạnh không? Dạ. Lạnh quá nhỉ. Bố lại không uống được chứ. Cái nắp đây nhỉ. Đây con ngồi đây nhé, bố đi làm tiếp nhé, bố đi làm tiếp nhé. Để chờ bố nhé, không đi đâu nhé. Con ngồi đấy nhé, bố treo lên nhé. Đấy nhá, tí nữa bố cho con lên đây nhá. Chơi như kính nào ấy. Bố vừa cho con một cái dây. Con cứ ngồi đấy nhá, nóng nhỉ. Con để đâu là mày. Con cứ đợi đấy đi, chuẩn bị một xong rồi đấy.
ra bố thả chị thang này xuống nha. Nào con tránh ra nào, tránh ra, tránh sang bên này, tránh sang bên này. Xong cái nhà cho con ở. Xin nhá. Bố đừng có làm đổ nhá. Bố làm. Có uống nước không? Nước nước này nước không lạnh rồi, uống nhé. Đây đây, con uống nước nhé, bố đi đón em ngủ ở trong kia nhé, bố đưa em ra đây nhé. Nó ngủ cả buổi sáng đấy, không khóc đấy. Của mình ngủ cả buổi sáng nữa đấy, không thèm khóc thì nào. À đều đây con, từ buổi tối luôn nhà bố nhà mama mình dậy. Vâng, từ buổi tối ngủ cả buổi sáng, mẹ đi làm còn chưa về em. Con không được nghịch nhá. Vi có lên đây ngồi em. Vi không lên được đâu. Đấy cho em uống nước này. Abubu này, Abubu này. Akak cái mũi thò lò, cái mũi thò lò. Con uống nữa. Con uống không? Cái bụng no no, cái bụng no no, cái bụng no no. Ừ. Siêu không? Ừ, siêu. Mai con lớn lên con vứt rau quả lên kia xong rồi con chu quát vào nồi luôn. Vâng. Chu. Mẹ sắp về rồi nhá, mẹ sắp về nhá. Xong con đi mẹ không bố lại làm nhà nhá.